Đạt Lỗ Giải Trí 24 giờ xin mến chào tất cả quý anh chị em nhé. Hôm nay Đạt Lỗ xin giới thiệu với tất cả quý anh chị em một giọng ca hát chèo, hát về quê hương Hưng Yên. Mời tất cả quý anh chị em cùng lắng nghe ca khúc của Minh Thoán nhé. Hòa trong câu hát thơm ngát hương sen, hoa nhãn đơm bông ong bay tìm mật, phố Yên đẹp giàu mảnh. Chào chúc mọi người ạ. Về nghi thăm lễ hội dân gian, truyền nghi tộc trên đất nghi quái châu, dạ trạch đại hoàng tím đồng người hàng trang anh chữ. Lập rộn ràng khu công nghiệp mặc lên nàng qua tiếng núi vui cười. Mến chào Hoàng Bảo Mai, mến chào chúc mọi người nhé. Cảm ơn mọi người đã cổ vũ cho Minh Thoán và chúc những lời chúc tốt đẹp cho Minh Thoán ngày hôm nay nhé. Đầm mi sen thơm mi ngát mi quyện trong mi hương mi lúa vươn tới văn lâm mi đi trong mi là đúc đồng mì trồng hoa uốn thế cây bonsai uống rượu uống quy lạc ly đạo men tình người lao đi sao đi xa đi xỉ mi hào
bần ni thương ngon ni tuyệt nét ni riêng ni lời ấy thu hút ni khách muôn phương đắm say ni bao ý người dạng người một lần nữa Minh Toán xin cảm ơn tất cả mọi người đã cổ vũ và chúc lời chúc tốt đẹp nhất cho Minh Toán buổi tối ngày hôm nay. Vừa rồi thì quý anh chị em đã nghe một giọng ca rất là đặc biệt của Minh Toán. Một lần nữa Đạt Lỗ xin cảm ơn tất cả mọi người và cảm ơn rất nhiều ca sĩ Minh Toán.